Thứ đó đã tìm thấy tôi ở Thái Lan. Phần 1. Tôi và bạn thân của tôi, Mark, đến đây trên một chuyến đi tình nguyện dài 30 ngày. Chúng tôi đều sẽ tốt nghiệp đại học vào năm tới, và chúng tôi đã được khuyến khích thực hiện một chuyến ngoại khóa, vì điều đó sẽ làm hồ sơ xin việc nhìn đẹp hơn. Công ty mà cha của Mark đang làm đã chi trả cho mọi thứ. Quan trọng hơn, với những lý do thực tế, thì cả hai chúng tôi đều chưa từng đi nước ngoài bao giờ, và làm sao có thể bỏ lỡ một chuyến đi miễn phí đến Thái Lan chứ? Công việc khá đơn giản. Tất cả những gì chúng tôi cần làm là có mặt và giúp một tay vào những việc cần thiết. Những ngày bận rộn của chúng tôi kết hợp với một cú sốc văn hóa nhẹ nhàng, khiến thời gian trôi qua rất nhanh chóng. Trước khi chúng tôi biết điều đó thì chúng tôi đã được lên xe buýt đến Pattaya và chuẩn bị bay về nhà. Pattaya không nhộn nhịp như Bangkok, nhưng nó chắc chắn nằm ở vị trí thứ 2 sau Bangkok. Mỗi đêm trong năm đều là một bữa tiệc. Trung tâm thành phố có nhiều quán bar và tiệm massage ở mỗi góc đường, và khách sạn là điểm dừng sau những nơi đó. Chúng tôi dự định ở lại một đêm và sau đó rời đi Hawaii sáng kế tiếp, nhưng một cơn bão đang hình thành ở Hawaii và gió mùa đã đe dọa Thái Lan hủy bỏ bất kỳ chuyến bay nào cho đến khi có thông báo mới. Mark đã gọi cho tổ chức tình nguyện để thông báo, và mọi thứ đã được giải quyết. Họ đã hiểu về toàn bộ sự việc một cách đáng kinh ngạc, và thậm chí còn đồng ý cho chúng tôi thêm một số tiền cho mỗi đêm ở lại, để bù đắp chi phí sinh hoạt ở trung tâm thành phố. Mark và tôi đang ở tuổi 21, 30 ngày qua chúng tôi bị tước đoạt khỏi rượu và tình dục, và số phận đã trao trả hai điều đó cho chúng tôi vào 2 ngày cuối ở Thái Lan. Tất cả các chi phí đã được chi trả. Chúng tôi đang sống trong mơ. Buổi tối đầu tiên, chúng tôi đi bộ khắp trung tâm thành phố. Chúng tôi biết chúng tôi sẽ vào một quán bar nào đó sau đó, nhưng bây giờ chỉ mới có 5 giờ chiều thôi. Tôi nghĩ rằng còn hơi sớm để đi bay. Ở đây có một nùi cửa hàng bán các mặt hàng rẻ tiền, hàng giả, thức ăn đường phố thì tươi ngon, và chưa từng thấy ở nơi đâu khác. Mặc dù Mark hơi bị khó chịu nhưng tôi mặc kệ. Đó là nơi cuối cùng chúng tôi tới, trước khi tạm gác mua sắm qua một bên và bắt đầu tiệc tùng. Hầu hết các gian hàng và cửa hàng ngoài trời chuyên bán chỉ một loại hàng hóa. Một anh chàng sẽ bán áo thun, cửa hàng tiếp theo sẽ bán các loại tai nghe và thiết bị điện tử giả. Quầy tiếp theo bán đồ chơi, vali, giày dép, vân vân. Vấn đề là cái cửa hàng này hoàn toàn khác. Nó có tất cả mọi thứ, vô cùng đa dạng. Tôi thích nó rồi đó. Mỗi một thứ đều có cái riêng của nó. Chúng là những thứ đại diện cho một câu chuyện, một tuổi thơ của ai đó, một cuộc sống. Một số cuốn tạp chí viết tay, đồ cổ, một chiếc cặp da với những tờ giấy nhô ra khỏi rìa, một khẩu súng BB dán keo, xe đạp cũ, váy cưới. Chúng tôi là những người duy nhất ngoài ông chủ cửa hàng, người có cái bảng tên đề chữ Erlen đang đứng phía sau một cái quầy nhỏ, nhìn như cái bục giảng trong khi theo dõi chúng tôi nghịch ngợm với thứ gì đó trong tay anh ấy. Mark không quan tâm đến sự yên tĩnh này lắm vì cậu ta đang bồn chồn muốn rời đi. Thế nên khi người bán hàng chào đón chúng tôi và nói điều gì đó về vui vẻ thì Mark thực sự hét lên. Đúng rồi, chúng tôi đang tìm thời gian vui vẻ nè. Người bán hàng mỉm cười và sau đó đưa thứ gì đó lên miệng, còn bàn tay kia thì ném vỏ quả hồ chăn vào một cái thùng nhỏ dưới chân. Anh ấy chùi tay vào quần trong bộ vest đen của mình, vẫy tay để Mark đi theo anh ấy sang phía bên kia của cửa hàng. Mọi thứ ở đây đều có thể trao đổi. Tôi thu nhận tất cả các loại hàng như anh thấy đó. Tôi tin rằng tôi có thứ mà anh đang tìm kiếm. Nơi này khá nhỏ và chỉ bằng vài bước chân. Anh ta đi đến bức tường xa nhất từ các cửa sổ màu rỉ sét. Người bán hàng cúi xuống, thò tay vào tủ gỗ và lấy ra một bộ ấm trà bằng bạc, một ấm trà, ly trà và nguyên cái khay. Miệng anh ấy cười rộng khoe ra những hàm răng lởm chởm, ố màu và cầm tách trà nói: Uống đi và tôi chắc chắn cô sẽ có một đêm khó quên. Mùi hương của trà thật tuyệt, trên cả tuyệt, nó không giống bất cứ thứ gì tôi từng biết. Nó dường như lấp đầy toàn bộ cửa hàng ngay lập tức. Mùi bụi và cổ điển đã biến mất. Tôi thấy mình chìm vào trong mộng tưởng về ngôi nhà của bà tôi khi tôi còn nhỏ. Vào mùa hè, cha tôi sẽ rảnh rỗi khá nhiều, nên bất cứ khi nào ông ấy ở nhà thì mẹ tôi và ông ấy sẽ cãi nhau. Khi mọi thứ trở nên tồi tệ hơn thì cuối tuần, họ sẽ gửi tôi về nhà bà ngoại. Bằng cách nào đó, thì nó có mùi giống như ánh nắng chiếu xuyên qua khu rừng phía sau nhà bà khi tôi đến đó. Nó có mùi của tự do và vui vẻ, của những chuyến phiêu lưu và thời gian tốt đẹp. Sau đó, mọi thứ trở nên trống rỗng. Tôi thậm chí còn không nhớ là đang ngồi xuống hay uống trà. Điều tiếp theo mà tôi nhớ là Mark nói với tôi: Tao sẽ phải đi ẻ sau chuyện này, dạ dày của tao tới số rồi. Chúng tôi đang ngồi trên ghế da ngả lưng và được massage chân.
Tôi cảm thấy cảm giác lâng lâng như say rượu, nhưng thay vào đó thì tôi đang tỉnh táo và bình thường. Tôi nhìn qua Mark và thấy cậu ta đang mặc bộ quần áo khác, quần đen và áo sơ mi cài cúc đã thay thế cái quần sóc và áo thun đầy màu sắc. Và vì lý do nào đó mà cậu ấy mang mặt nạ trắng như khuôn mặt của ma nơ canh vậy. Ở bên ngoài, mặt trời đã xuống núi và mưa rơi xuống từng đợt trên những con đường lầy lội. Khi tôi đứng dậy để trả tiền và rời đi, thì tôi tìm thấy một xấp tiền Thái trong túi với giá trị tầm 1.100 đô la Mỹ và một ghi chú viết tay: "Đừng để cậu ấy có nó." Tôi vội chạy ra ngoài trời mưa. Mark bỏ vụ massage, lấy đôi giày từ cái giá gỗ bên ngoài và đi theo tôi. "Chuyện quái gì xảy ra với mày vậy, Ali?" "Tao không thể nhớ gì hết." Có lẽ mày đã rối tung lên vì cái đống rượu mày đã uống. Lúc đó tao đã nói là uống từ từ thôi." "Không, tao không nhớ tao đã uống gì nữa. Mark, tao nghiêm túc đấy. Điều cuối cùng tao nhớ là đi vào cửa hàng nhỏ đó và anh chàng đó cho chúng ta uống trà." Mark cười và nhìn tôi. "Thật là kỳ lạ, Ali, tao không hiểu. Mày đùa hơi nhạt rồi đấy." "Mày nhớ không?" "Nhớ, đương nhiên rồi. Anh chàng kỳ lạ hôm qua chứ gì." "Thì sao?" "Hôm qua, vậy chuyện gì đã xảy ra nguyên đêm?" Tôi hơi khó thở vì bị mọi thứ đè nén. Tôi ngồi bất động trên lề đường đổ nát, trong khi xe hơi và xe máy phóng qua chỉ cách chân tôi vài thước. Nè, nếu mày bị bệnh hay gì ấy thì chúng ta nên đi thôi, chứ ngồi đây cũng không giải quyết được gì đâu. Họ sẽ đi tìm chúng ta đấy." Cậu ấy kéo vai tôi lên. "Ai đi tìm chúng ta?" "Mấy người cầm tờ rơi mà chúng ta cà khịa ấy. Mày nhớ không? Lúc đó tao đang đeo mặt nạ và lượn qua lượn lại lấy tờ rơi của họ cho đến khi họ bắt đầu giật chúng ta." "Chết tiệt, mày không nhớ vụ đó luôn hả?" "Tao có nhớ cái đéo gì đâu. Tao cần bác sĩ, mục sư, nhà tâm thần học. Tao không biết. Muốn về khách sạn thì đi đường nào?" Chúng tôi đều có phòng riêng trong khách sạn và cả hai đều trên tầng 7. Từ thang máy đi ra, phòng của Mark ở cửa đầu tiên bên tay phải, trong khi phòng của tôi ở gần cuối ban công bên tay trái. Trong thang máy, Mark đã phàn nàn về việc dạ dày của cậu ấy đau trở lại, và cuối cùng cậu ấy im lặng trong khi tay ôm ngang bụng mình. Có lẽ đó chỉ là một kiểu đau đớn tinh thần, nhưng dạ dày của tôi cũng bắt đầu cảm thấy co thắt rồi. Khi chúng tôi ra khỏi thang máy thì cậu ấy chạy ù về phòng. "Tao sẽ gọi mày sau," tôi nói, và không chắc Mark có nghe thấy không. Tôi đi về phía phòng của mình theo đường cong của tòa nhà. Khi tôi tới ngã rẽ cuối cùng, tôi thấy Mark trong bộ quần áo đen với mặt nạ trắng đứng ngoài cửa phòng tôi. Sau đó cậu ấy đi tiếp vào trong và biến mất. Tôi đứng hình. Ban công đâu có phải là hình tròn đâu, mà làm sao cậu ấy có thể đứng ở đó trước khi tôi tới được. Tôi đi lùi từ từ đến khi cửa phòng khuất tầm mắt, thì tôi chạy nhanh đến phòng của Mark và đập cửa. Cậu ấy không trả lời ngay cả khi tôi hét tên cậu ấy lên. Tôi đứng gõ trong vài phút, cố gắng quan sát cả hai bên ban công để tìm hình bóng của cậu ấy hay ai đó đeo mặt nạ trắng. Rồi bụng tôi đau quặn lên với cơn đau gấp 2 tối hôm qua. Khi cơn đau dịu đi, tôi lau nước mắt và vào lại thang máy. Một vài du khách người Ấn đã ở trong đó trước khi tôi bước vào và nói điều gì đó bằng ngôn ngữ mà tôi không hiểu. Tôi chắc chắn nhìn tôi giống khùng dữ lắm. Một cơn đau khác lại xuất hiện khi thang máy đi xuống. Tôi cố gắng phớt lờ nó đi và tập trung vào bức tranh màu nước của một cây phong đỏ treo ở phía sau thang máy. Ai đó đã đốt một lỗ có kích thước bằng điếu thuốc xuyên qua tấm vải tại một số chỗ trước khi nó được đặt vào khung. Tôi đã cố gắng đốt một lỗ khác với con mắt của mình và cắn chặt răng để không phải la lên. Cơn đau dịu đi khi tôi xuống tầng dưới cùng. Gia đình Ấn Độ vội vã rời xa tôi. Tôi choáng váng đi ra khỏi sảnh và bước xuống đường. Tôi suýt bị một chiếc xe bán tải và một chiếc taxi tông khi cố gắng băng qua đường vào cửa hàng 7-Eleven. Mọi người đang chửi rủa tôi từ vỉa hè, nhưng tôi không thể thấy được ai qua cơn mưa như chút nước này. Một cơn đau khác dồn lên khi tôi gặp ánh đèn trắng chói lóa bên trong cửa hàng. Tôi khuỵu chân xuống và té sấp mặt. Tôi có cảm giác như tôi đã nôn ra những mảnh thủy tinh đang bốc cháy. Với mỗi cơn đau, tôi cảm thấy như cổ họng mình bị rách. Nó cứ lặp đi lặp lại, khiến tôi nằm trên mặt đất và thở hổn hển. Tôi nôn ra vỏ hạt dẻ cười, đủ thành một đống nhỏ, trộn lẫn với một vũng máu trên mặt đất. Trên đỉnh đống vỏ là một chiếc đồng hồ bỏ túi nhỏ, trang trí công phu với dây chuyền bạc tinh tế. Các nhân viên y tế nâng tôi khỏi cái sàn của 7-Eleven. Bệnh viện ở Thái thật sự rất hiện đại. Đội ngũ nhân viên dường như được đào tạo bài bản và lịch sự. Mặc dù hầu hết phần còn lại của thành phố mang dáng vẻ cũ kỹ của thập kỷ trước, phòng cấp cứu vẫn hiện đại một cách thoải mái.
Tôi được đặt nằm trên một cái cáng có vách ngăn giữa các giường. Các y tá nam chủ yếu bận rộn kiểm tra chất lỏng và thuốc. Rõ ràng là bạn không thể làm gì nhiều khi bị chảy máu thực quản, ngoài việc đảm bảo rằng bản thân vẫn bình tĩnh và không cố gắng ăn bất cứ thứ gì. Tôi tìm thấy điện thoại của mình trên bàn cùng với chìa khóa, ví đeo chéo và đồng hồ bỏ túi. Tôi lại ngạc nhiên khi thấy có wifi miễn phí trong bệnh viện. Tôi đã tìm kiếm cửa hàng kỳ lạ với tách trà trên Google, nhưng dường như nó chưa từng tồn tại ở đất nước này, và thực tế là không có doanh nghiệp nào như vậy hết. Các trang web đánh giá và danh sách đều không có giá trị gì, vì không thể nào tra cứu mà không biết tên địa điểm. Còn lại 15% pin. Tôi đã thử gửi một tin nhắn khác cho Mark. Sau đó, nghĩ rằng tôi xứng đáng được giải trí đôi chút, tôi quyết định mở Reddit. Và cuối cùng tôi cũng thấy All in Good Time ở ngay đầu trang của tôi. Nó đã ở đây, trong chủ đề No Sleep. Nói đúng ra thì tôi thậm chí không nghĩ rằng nó là một câu chuyện. Nó thiên về đánh giá một cửa hàng bán tạp hóa và mọi thứ bạn muốn hơn. Địa chỉ nằm ở 1111 đường XX, chỉ cách vài dãy nhà từ cái khách sạn mà bọn tôi ở. Theo lời chủ thớt thì bạn có thể tìm thấy bất kỳ hay tất cả những thứ mà bạn muốn. Trích dẫn lời ông ta là cũng như một vài thứ mà họ chưa biết rằng họ sẽ cần tới trước khi bước qua cánh cửa. Như tôi nói, bài đăng không phải là thứ thuộc về No Sleep, ngoại trừ có thể là mô tả kỳ lạ của chủ sở hữu tên Erlen. Người đàn ông mà chúng tôi đã thấy ở All in Good Time là một người đàn ông Thái Lan lớn tuổi, nhưng người đàn ông trong bài được mô tả là người da trắng, với giọng miền Nam và thói quen hút thuốc liên tục. Điều thậm chí còn xa lạ về bài viết là nó đáng lẽ không phải ở đầu trang duyệt web của tôi. Nó chỉ có vài chục điểm và tôi không biết làm thế nào nó có thể như vậy được, nhưng bài viết đã được đăng tầm 1 tháng rồi. Nghĩ rằng tôi có thể bỏ lỡ điều gì đó, tôi kéo xuống phần bình luận. Một vài người phá vỡ quy tắc đã cho rằng chủ thớt đăng một cái gì đó không thực tế, trong khi hầu hết đều nói rằng cửa hàng có ở thị trấn của họ, và họ không thể chờ đợi để kiểm tra nó vào cuối tuần đó. Rõ ràng ở Pattaya thì có đầy đít đỏ rồi. Một bình luận đặc biệt nổi bật với tôi với thời gian đăng là 1 phút trước. Tôi đã sao chép và dán nó ở dưới. Maki Sak 3 phút trước đã đăng. Những gì tôi biết. Đêm lạnh da diết. Trong 4 bức tường. Đêm trường đổ xuống. Rồi bạn sẽ biết. Đó là tài khoản của Mark. Cậu ấy vẫn còn sống. Tôi lặng lẽ nguyền rủa khi cậu ấy không trả lời tin nhắn của tôi. Tôi gõ tên cậu ấy để xem cậu ấy có đăng gì khác gần đây không, và không có gì trong vài ngày vừa rồi. Mặt khác thì điện thoại tôi vừa hết pin. Tôi đặt nó trở lại lên bàn và lấy cái đồng hồ. Tôi được thừa kế nó khi cha tôi qua đời. Nó không lớn hơn đồng xu 25 cent, với một núm nhỏ và sợi dây đeo. Kéo núm ra sẽ cho phép bạn lên dây cót, và nhấn vào thì nó sẽ mở cái nắp bạc sáng bóng ra. Bên trong là những mảnh di chuyển nhỏ của một nàng tiên cá đang bơi trong làn nước lượn sóng. Thật là bực bội và khó hiểu khi không nhớ được gì về đêm hôm trước. Tôi chắc đã nuốt nó cùng với những thứ khác rồi. Nhưng tại sao chứ? Bác sĩ mở rèm, phá vỡ suy nghĩ của tôi và đặt một hộp cắt tông lên sàn cạnh giường tôi. Ông ấy nói hoàn toàn bằng tiếng Thái, trong khi ra dấu rằng tôi nên đưa tay ra và sắn tay áo lên. Từ trong hộp, ông ấy kéo ra một máy đo huyết áp. Ông bắt mạch cho tôi và nhíu mày. Sau đó bắt tôi há miệng kêu à và nhìn xuống cổ họng tôi với đèn pin. Ông ấy cau mày nhiều hơn, rồi làm động tác đưa ly nước lên và uống, khiến tôi nghĩ tôi vừa thấy một khuôn mặt khó hiểu. Tôi gật đầu trong khi không hiểu nó là gì. Ông ấy làm nó lại lần nữa. Tôi lại gật đầu và ông ấy mất kiên nhẫn. Từ cái hộp, ông ấy lại lấy ra một cái lọ thủy tinh có đậy nút cao su. Ông ấy đặt chúng lên khay cạnh giường tôi, sau đó rút ra một đoạn ống phẫu thuật đàn hồi vào một ống nhựa trong. Sau đó, ông ấy lấy một cây kim từ trong túi ra và cuốn ống phẫu thuật quanh cánh tay tôi, cho tôi uốn tay vài lần để tìm tĩnh mạch và bắt đầu rút máu vào trong bình chứa. Kỳ lạ ghê, tôi nghĩ có lẽ tôi đã vô tình đồng ý với thứ gì đó không nên làm, nên tôi đành ngồi chờ với cảm giác lúng túng thôi. Tám nhảm không phải là thế mạnh của tôi, huống hồ ngồi một mình với ai đó không nói cùng một ngôn ngữ. Để tránh giao tiếp bằng mắt, thì tôi đảo mắt trên mấy cái rèm trong khi đợi hộp chứa đầy. Đằng sau lưng tôi, ở trên tường, nơi tôi chưa từng nhìn thấy trước đây, là một bức tranh. Một bức tranh màu nước mà ai đó đã đốt một lỗ cỡ thuốc lá trước khi họ đóng khung nó. Khung cảnh thì hơi khác với bức tranh trong thang máy. Cái này là một bể tròn màu đỏ, với 2 vạch dính trên nó giống như 2 cây kim đồng hồ. Một vạch chỉ là một khoảng trắng chỉ thẳng lên. Vạch còn lại màu đen, nhìn như một cái bóng của vạch màu trắng, trải dài theo chiều ngang trên mép hồ bơi màu đỏ.
Ở phía cuối cùng của cái vạch đen đó là một đường thon gọn nhìn như vết thuốc lá. Bức tranh cũng có cảm giác khác. Chi tiết cuối cùng, tôi cảm thấy khó chịu vì một số lý do gì đó. Nếu bức tranh kia giống như một đứa trẻ với một khẩu súng phun nước, thì cái này giống như một cái ao yên tĩnh và mát mẻ. Tôi xin lỗi vì mấy thứ đó đọc khá vô nghĩa. Tôi chỉ không biết cách nào tốt hơn để mô tả một bức tranh mà nó có thể khiến bạn nghe thấy sự tĩnh lặng và có thể mang bạn đến một thế giới khác như thế. Tôi đã phải nhìn chằm chằm vào nó một hồi lâu rất lâu, bởi vì khi tôi nhìn lại thì ông bác sĩ đã biến mất cùng với cái bình máu. Cây kim vẫn còn trong tay tôi, đổ máu qua ống vào cái hộp rỗng, nhuộm đỏ góc hộp. Tôi rút kim ra khỏi cánh tay, kéo cái mền qua một bên và tự lấy đồ đạc từ cái bàn. Tôi đã sợ hãi, nhưng hơn thế nữa, tôi điên rồi. Bước nhìn lại, tôi thấy chiếc hộp đã bị lật sang một bên. Nắp của nó đã được dán kín bằng băng thấm máu. Các y tá và nhân viên dọn dẹp đang nhìn chằm chằm vào tôi, gọi tôi bằng tiếng Thái. Nhưng trong vài giây tôi đã trở lại ngoài trời trong mưa. Tôi tìm đường về khách sạn. Bốn phía trong thang máy giờ chỉ còn là những chiếc gương trong mắt tôi, cùng một chiếc áo thun màu mè từ ngày hôm trước, và tóc tôi lòa xòa chìa ra theo mọi hướng. Giữa những tấm gương là những quảng cáo cho các nhà hàng. Các bạn có tin hay không? Tôi không tin vào điều đó, nhưng tôi cũng không quan tâm nữa. Ở tầng thứ 7, tôi đáng lẽ gần như đã đi ngay đến phòng Mark và gõ cửa, nhưng không. Tôi phải lo lắng về bản thân mình trước đã. Khi tôi đã an toàn rời khỏi địa ngục này thì tôi sẽ nghĩ về cậu ấy sau. Tôi mở cửa phòng và dò dẫm với công tắc đèn mà không bước vào trong. Trong phòng không có ai. Tôi kiểm tra tủ quần áo, dưới giường, ban công và khóa cửa lại. Tôi đặt một số ghế gỗ nặng trước cửa vào và bật tivi cho có tiếng ồn. Nếu họ có ý định tin tôi thì ít nhất bề ngoài tôi phải thật bình tĩnh. Tôi tắm với hai mắt mở to, nhìn qua các bức tường cửa sổ kính và phần còn lại của căn phòng. Tôi liên tục tưởng tượng một chiếc mặt nạ trắng quái đản, lơ lửng trong không trung, nhìn tôi bằng đôi mắt trống rỗng. Không có gì xảy ra. Tôi mặc quần áo, lấy đồ và rời đi. Tôi chưa bao giờ đến gần cái hộp cát tông đang nằm trong góc phòng quá 10 thước. Tôi chụp hình nó nhưng tấm hình chỉ toàn màu đen. Người lái taxi gặp một số khó khăn khi tôi nói tôi cần đến đại sứ quán Mỹ. Phải có một cái ở đây chứ. Tôi không quan tâm nếu nó nằm ở Bangkok. May mắn thì ở đây có một chỗ. Họ đã thẩm vấn tôi hàng giờ đồng hồ. Họ không thể tìm thấy tên của tổ chức tình nguyện đã gửi cho chúng tôi tiền, và số tiền gửi duy nhất trong thẻ của chúng tôi là tiền đến trực tiếp từ cha của Mark. Họ đã cố gắng tìm lỗ hổng trong câu chuyện của tôi, nhưng tôi hoàn toàn trung thực. Tôi nói cho họ toàn bộ mọi thứ tôi biết, nhưng có vẻ không nhiều. Tôi viết ra chi tiết về thời gian của mọi thứ từ khi tôi đến đây, và mỗi khi họ hỏi gì đó thì tôi sẽ chỉ vào. Tôi khẳng định là tôi không thể ở lại Thái Lan, vì ai đó đã đeo bám theo tôi và bạn của tôi. Mãi cho đến khi họ đến phòng của Mark thì họ cũng đã tin tôi. Một sĩ quan thuộc loại nào đó đã kéo người đàn ông trong bộ quân phục đang phụ trách tôi sang một bên và cho ông ta xem một cái gì đó trên điện thoại của anh ấy. Người đàn ông đưa tay lên miệng và nhìn ra chỗ khác. Khi họ quay lại, tôi đã được chỉ định một người hộ tống và được đưa ra máy bay phản lực quân đội để đến Hawaii. Trước khi tôi rời đi, người đàn ông mặc bộ vest trơn màu xám đeo phù hiệu trông có vẻ chính thức nói rằng họ sẽ lo mọi việc ở đó. Tôi nghĩ mọi thứ đã kết thúc. Khi chúng tôi an toàn trên không trung, tôi kéo cái mền lên mặt và lặng lẽ khóc. Không lâu trước khi các động cơ hoạt động và rung chuyển nhẹ nhàng trong không trung đưa tôi vào giấc ngủ. Phần 2. Luôn có một cảm giác kỳ lạ mỗi khi đi xa và về nhà, giống như bằng cách nào đó bước vào cuộc sống của người khác mà không phải của chính mình vậy. Phong cảnh thay đổi rất ít qua nhiều năm ở những thị trấn nhỏ, nhưng những điều xảy ra ở đó không còn làm tôi phải bận tâm nữa. Những căng thẳng và thói quen của tôi tồn tại ở một nơi khác, trong khi những thứ đó, những phong cảnh, trở nên lạnh lẽo như không khí tĩnh lặng trong phòng ngủ trống rỗng ở nhà của bố mẹ tôi. Mẹ rất vui khi nhìn thấy tôi. Đã hơn 1 năm kể từ khi tôi đến thăm bà, và nhìn bà như già hơn vài tuổi vậy. Tóc bà ngắn hơn và phẳng hơn, bà có cặp kính mới với gọng dày màu nâu khiến khuôn mặt bà trông còn gầy hơn. Tôi không thể nói với bà mọi thứ được. Điều đó quá kỳ lạ và các suy nghĩ của tôi không thống nhất với nhau. Tôi kể với bà rằng Mark đã mất tích, và tôi đang mong cảnh sát hay ai đó đến tìm tôi vào buổi sáng. Tôi nói thêm một lúc về thời gian còn lại tôi ở Thái Lan, và sau đó tôi tự nhốt mình vào phòng. Tôi ngã xuống cái giường cũ của mình và ngủ như chết. Tôi đang có những giấc mơ kỳ lạ vào mỗi đêm, về những nơi tôi đến để trò chuyện với mọi người như tôi thường làm khi tôi thức.
thường thì rất mơ hồ và chập chờn, các kệ gỗ cao, người đàn ông không nhìn rõ mặt trong bộ vest, và một vài lần tôi mơ thấy cái cây màu đỏ. Những thứ đó hôm sau như những giấc mơ, nhưng đôi khi lúc chúng đang diễn ra tôi lại hoảng sợ. Tôi sợ phải thấy mình bị đánh thức và đang ở Thái Lan, trong khi Erlen đang nhìn tôi và mỉm cười, với hàm răng vàng úa cùng đôi mắt vô hồn như mặt nạ của Mark. Tôi giật mình vào nửa đêm. Sau khi lăn qua lăn lại trên giường thì tôi quyết định không ngủ nữa. Tôi lên Reddit bằng điện thoại khi đang nằm rũ nửa người trên mép giường. Chết tiệt, một số người khác còn bị tệ hơn cả tôi nữa. Những câu chuyện khác nhìn khá giống nhau. Vì tò mò, tôi quyết định tìm kiếm bài đăng mà tôi đã tìm thấy trước đó, On in Hood Time. Mọi thứ gần như đều giống hệt nhau ngoại trừ hai thứ: điểm upvote và nhiều bình luận hơn lúc đầu tôi thấy. Điều thứ hai thay đổi là cái địa chỉ. Thay vì ở Pattaya, Thái Lan, thì bây giờ nó có tên là thành phố quê hương tôi, Oregon. Google đã chỉ tới một vị trí cách nhà tôi tầm vài cây số. Tôi đã bị cám dỗ phải đi tới nơi đó. Có cái gì đó thôi thúc trong đầu tôi, điều khiển tay tôi mặc quần áo và xỏ giày vào. Ngay trước khi tôi ra tới cửa, tôi dừng lại và đứng 1 phút trong phòng khách của mẹ tôi, chỉ để xem tôi có khả năng dừng lại hay không. Đây không phải là một giấc mơ. Tôi không bị mộng du. Tôi không bị chiếm hữu. Tôi chỉ cần biết thôi. Ra khỏi cửa trước, tôi kéo chiếc áo hoodie của mình chặt hơn quanh vai để chống lại cái lạnh và nhét tay sâu hơn vào túi quần. Ở đây lạnh hơn hẳn với Thái Lan, đặc biệt là vào nửa đêm. Ở trường trung học, tôi thường đi bộ như thế này rất nhiều lần, chỉ đi ra ngoài mà không quan tâm tới địa điểm cần tới. Tôi dự định chỉ đi đến gần cửa hàng mà không vào trong. Tôi muốn nhìn thấy nó, nhưng bây giờ thì tôi chỉ muốn đi bộ mà thôi. Khi tôi đến các khu vực đông dân hơn, tôi đi qua nhiều người hơn trên đường phố. Tôi đi theo ánh đèn và hy vọng rằng không ai sẽ cố gắng nói chuyện với tôi và cố gắng giữ tốc độ đi khá nhanh. Tôi đến địa điểm trên bản đồ của cái cửa hàng đó. Đó là một nơi ở trên phố, giữa một dãy các cửa hàng nhỏ như hiệu sách, đồ cổ, quần áo cổ điển. Thoạt nhìn thì tôi không chắc là tôi tới đúng chỗ đâu. Nơi này rõ ràng trống rỗng và hoang tàn. Có một biển hiệu màu trắng với dòng chữ màu đỏ ghi bán nhà trên cửa sổ. Đứng nhón chân lên thì tôi chỉ có thể nhìn xuyên qua các cửa sổ đến những cái kệ gỗ trống tối tăm bên trong. Cô đây rồi. Một giọng nói cất lên phía sau. Tôi quay lại và thấy một người đàn ông đang ngó ra cửa sổ trước Mustang mui trần màu trắng hoàn hảo. Chiếc xe không tạo ra một chút tiếng ồn nào trước đó, nhưng giờ thì động cơ đang gầm gừ nhẹ. Vẫn là ông chủ cửa hàng ở Thái Lan với cùng một bộ đồ mà tôi thấy trước đó. Hàm răng khốc khỉnh của ông ta hiện ra qua một cái nhếch mép. Trông ông ta hơi loạn trí. Tôi đang hy vọng sẽ tìm thấy cô ở đây. Dường như cô đang có thứ mà tôi muốn. Đúng ra là hai thứ. Ông ấy liếm môi khi nhìn tôi từ trên xuống. Cút đi. Tôi hét lên khi đá chiếc xe của ông ấy bằng mũi giày dính đất. Nhanh hơn tôi có thể phản ứng, ông ấy ra khỏi xe và tiến về phía tôi. Với sức lực đáng ngạc nhiên, ông ấy đẩy tôi vào cửa sổ phía sau lưng. Nghe này, con danh con, cô đã thỏa thuận rồi. Ông ta gầm gừ như một con thú. Từng câu từng chữ đều hàn học. Ông ấy dồn hết sức vào cái khuỷu tay dưới áo khoác. Thật điên rồ. Nỗi sợ lớn nhất của tôi trong lúc đó là sợ ông ấy sẽ cắn hoặc cào tôi. Ông ấy thở hổn hển và hơi thở nóng hổi của ông ta bốc mùi thuốc lá nồng nặc. Sau đó ông ấy cười. Ông ấy thả tôi ra và lùi lại một bước, kéo thẳng lại cà vạt và áo khoác. Đêm mai, trước bình minh, tôi hy vọng cô sẽ trả chiếc đồng hồ lại cho tôi. Tôi cảnh báo trước rồi đấy, tôi không muốn nhiều lời đâu. Cút đi. Thì ra là vậy. Ông ta đang tìm cái đồng hồ bỏ túi. Gã đàn ông chui trở lại vào chiếc Mustang màu trắng ma quái, từ từ lăn bánh và đi khuất tầm mắt. Trái tim tôi đập dồn dập như sắp khoan một lỗ xuyên ngực. Tôi kéo mình dậy từ nơi tôi ngã xuống vỉa hè và chạy cho đến khi tôi thấy một nơi, có lẽ là nơi duy nhất vẫn mở cửa trong thị trấn vào đêm khuya. Không thấy ai trong tầm mắt, tôi dựa vào tường và nín thở trước khi rẽ vào quán bar Rustic Spot. Này, chúng tôi sẽ đóng cửa trong vòng 1 tiếng nữa. Người phụ nữ nói với tôi từ sau quầy bar. Tôi nói với cô ấy là tôi biết rồi và gọi đồ uống, cạn ly và gọi ly khác. Tiếng ồn và những chuyển động của các trò chơi phát lại trên TV đã làm tôi bình tĩnh lại, mặc dù tôi ước rằng có nhiều người ở đó hơn. Tôi sợ phải đi ra ngoài. Sau khi uống xong ly tiếp theo và một vài ly nữa, có ai đó tiến đến sau lưng tôi. Chúng ta quen nhau mà, đúng không nhỉ? Giọng một người nam vang lên. Đó là anh chàng mà tôi biết từ hồi trung học tên Ben. Anh ấy lớn hơn tôi vài tuổi và chúng tôi chưa từng đi chơi với nhau bao giờ.
Anh ấy khá là nổi tiếng vì là ngôi sao bóng rổ của trường. Tôi đã nghe rất nhiều tin đồn về việc các giáo viên bị buộc phải sửa điểm cho anh ấy từ D lên B, để anh ấy có thể tiếp tục chơi bóng. Anh ấy chịu nhiều áp lực, nhưng áp lực đến từ người cha giàu có và quyền lực thì nhiều hơn hẳn. Tôi đoán những tin đồn đó là thật, vì sau khi nhập học một ngôi trường điểm trong vùng bằng học bổng, thì anh ấy đã trượt sau học kỳ đầu tiên vì điểm số của mình. Dường như gần đây anh ấy lãng phí thời gian cho tiệc tùng nhiều hơn trên sân bóng rổ. Anh ấy hơi bất lịch sự và say xỉn, nhưng được nói chuyện với ai đó đã xoa dịu lại thần kinh của tôi. Khi quán bar đóng cửa, tôi thuyết phục anh ấy cho tôi đi nhờ về nhà. Tôi lảng tránh nỗ lực vụng về để hôn tôi và cố gắng phớt lờ bàn tay mờ ám của anh ấy. Lốp của chiếc xe quá ư là xịn xò bắt đầu lăn bánh xuống đường. Mẹ tôi bỏ cha tôi hồi tôi mới được 7 tuổi. Cuộc chiến trước sự chia rẽ đó đã kéo dài cả đêm. Tôi đoán là mỗi người họ đều đã chịu đựng đủ và ném mọi thứ họ có vào nhau. Vài tháng sau, ông ấy qua đời. Tại đám tang của ông ấy, chú tôi đã nói rằng đó là vì một cuộc tình tan vỡ. Ngay cả khi lúc 7 tuổi thì tôi cũng đã biết là ông ấy chưa bao giờ có tình cảm gì để bắt đầu cả. Dù sao thì, tôi nhớ mình đã đóng gói đồ chơi vào ngày mà chúng tôi rời đi. Tôi là một cô nàng tomboy nghiêm túc ở tuổi đó, và thậm chí không sở hữu một thứ màu hồng nào. Tất cả đồ chơi của tôi là đồ chơi dành cho bé trai của những năm 90. Tôi cẩn thận thẩm định từng cái trước khi cho vào chiếc ba lô Jan Sport xanh mà tôi thường dùng để đi học. Đồ đạc để vào không vừa, nên tôi phải tháo rời bộ Lego để có thể sắp xếp gọn hơn. Tôi lo lắng là mẹ sẽ bắt tôi bỏ lại khi tôi ra khỏi phòng với cái ba lô đầy ắp, trong khi cắp nách hai con Armstrong và Buzz Lightyear. Mặc dù vậy thì mẹ tôi không có ý kiến gì. Bà ấy chỉ gói gọn vài hình ảnh và quần áo vào một cặp vali. Sau đó chúng tôi lên xe và tới nhà bà ngoại. Tôi ở nhà bà ngoại rất lâu trước khi mẹ tôi về. Tôi không nghĩ là bà ấy có nơi nào khác để ở, nên bà ấy để tôi ở đây để tôi có thể an toàn. Tôi không thực sự để tâm đâu, vì nhà ngoại tuyệt vời lắm. Tôi bỏ lỡ mất tháng cuối cùng ở trường, và giờ thì đang là mùa hè. Tôi dành cả ngày để rong chơi bên ngoài. Bất cứ khi nào tôi vào nhà với những vết xước trên đầu gối và vết chày trên khuỷu tay, thì bà ngoại sẽ nói là mọi thứ nên như vậy. Sau đó bà kêu tôi mở nắp hộp bơ đậu phộng và làm bánh mì với bơ và mứt. Bằng cách nào đó nó ngọt ngào và ngon hơn bất kỳ thứ gì tôi từng ăn. Khu rừng sau nhà có vẻ rất rộng. Có một vài dặm đường mòn để đi bộ mà không ai sở hữu hoặc sử dụng bao giờ, trải dài từ con đường chính dọc theo đỉnh đồi đến hồ lớn ở phía dưới. Dần dà, toàn bộ đồ chơi tôi mang trong ba lô đã phủ đầy tất cả những điểm ưa thích của tôi ở trong rừng. Stretch Armstrong đã chết trong một tai nạn leo cây khi đôi chân cao su của cậu ấy bị mắc vào một cành cây gãy. Cậu ấy chảy siro ngô dính khắp lá thông và tay tôi trong khi từ từ xì hơi. Tôi biết là không có cách nào để đưa cậu ấy quay trở lại. Thay vào đó tôi đã nghĩ rằng sẽ tưởng niệm cậu ấy bằng cách buộc cậu vào ngọn cây, nơi khuôn mặt tươi cười bằng nhựa đó sẽ có thể nhìn ra rừng và hồ mãi mãi. Cái cây trao đảo khi tôi đang trèo lên. Tôi là một đứa trẻ gầy gò nhưng cái cây còn gầy hơn, nó bị cong lại trên vên. Tôi nhanh chóng trói tay và chân cậu ấy thành hai nút thắt và đưa cậu ấy vào nơi ăn nghỉ cuối cùng. Sau đó tôi nhìn ra nơi mà đôi mắt trống rỗng của cậu ấy đang nhìn. Đi thẳng không xa lắm về phía trước, những đám mây được phản chiếu đang bơi trong hồ nước xanh. Đi về phía tây sẽ đưa tôi trở về nhà bà ngoại, về phía đông là nhiều rừng hơn và ít nhà hơn, cho đến khi bạn đi hết đường và gặp chạy hướng đạo sinh. Từ tầm mắt của chúng tôi, Armstrong và tôi có thể thấy bến tàu nhô ra từ bờ biển. Nhìn thoáng qua, có một thứ gì đó màu đỏ lọt vào mắt tôi. Tôi kiểm tra lại Stretch, cậu ấy trông rất vui vẻ ở nơi ăn nghỉ cuối cùng này. Sau khi trèo xuống và tìm thanh kiếm gỗ, tôi hướng về phía hồ. Trong đầu tôi lúc nào cũng đầy ắp trí tưởng tượng, nhưng giờ thì có cái gì đó thực sự để điều tra rồi. Tôi nghĩ về những gì tôi sẽ làm nếu đó là khinh khí cầu, mà phi công cần sự giúp đỡ của tôi để trở lại không trung. Tôi rùng mình khi nghĩ lỡ đâu đó là UFO thì sao? Tôi đi dọc bờ biển, chạy thật nhanh để giữ cho đôi chân không bị lún trong cát mềm. Tôi đi qua một cái cây ba cành, căn cứ chứa 3 trong số các siêu nhân của tôi, chờ đợi Jordan kêu gọi cho cuộc phiêu lưu tiếp theo của họ. Bạn phải cẩn thận khi vào lãnh thổ của bọn hướng đạo. Thông thường thì tôi không bao giờ bén mảng đến đó. Con gái không được vào. Nếu người lớn nào tìm thấy bạn thì họ có thể ném ra ngoài theo lời bà ngoại của tôi. Tôi biết ý của bà là cha của ai đó sẽ gọi điện để phụ huynh đến rước về nhà. Nhưng tôi luôn tưởng tượng một nhóm trinh sát trói tôi bằng dây xích và khóa móc, sau đó ném tôi ra khỏi bến tàu. Rất may là không có ai ở đây lần này. Tôi lẻn qua khu cắm trại như trong phim nhiệm vụ bất khả thi, mặc dù không cần thiết phải làm vậy. Mắt mở to và tai chú ý cho bất kỳ tiếng động nào. Mọi thứ đều yên tĩnh đến kỳ lạ.
Tôi đã tưởng tượng hàng trăm thứ về cái màu đỏ mà tôi đã thấy trước đó. Mặt logic của tôi thậm chí đã coi nó là một mảnh rác hoặc một chiếc xuồng bị lạc của bọn hướng đạo. Điều duy nhất tôi không cho phép mình nghĩ tới là nếu nó là một cái cây nào đó. Hầu hết cây trong rừng là loại có họ lá kim. Thực tế thì cái cây duy nhất mà tôi thấy có lá là cây táo mà bà tôi trồng trước nhà. Khi tôi đến cái cây đỏ với lá phong năm cạnh đó, tôi tự hỏi liệu có phải cái cây này cũng được ai đó trồng hay không. Không có cây cối nào khác trong bán kính 10 mét từ cây lá đỏ hết. Mỗi một chiếc lá của nó phát sáng rực rỡ, đỏ thẫm như nước ép dâu rừng. Tôi lẻn lên phía trước, đưa một cái nhìn cuối cùng về khu trại trống và hướng nhà của bà. Trời bắt đầu mát mẻ về buổi chiều tà. Đó là lúc tôi phải về nhà và chạy đua với mặt trời, với chút ánh sáng ít ỏi còn lại của nó. Tôi bước vào vòng tròn của cái chết xung quanh gốc cây. Có một cảm giác kỳ lạ, khó chịu tràn qua tôi. Không khí buổi tối không còn lạnh nữa. Thật ra, có cảm giác như hơi nóng đang tỏa thẳng lên khỏi mặt đất. Có một mùi gì đó như đang bị phân hủy. Tôi có cảm giác mạnh mẽ rằng đây là nơi mà tôi không nên đến, giống như tôi đã bước vào một loại đài tưởng niệm hoặc ngôi mộ nào đó mà tôi không nên bước vào. Tôi bỏ đi. Sau khi lẻn qua cái trại và khu rừng, tôi trở về với bà ngoại vừa khi trời sầm tối, ngồi vào bàn cho đến khi tôi dọn dẹp đĩa của mình và quên đi mọi thứ. Thời gian cứ trôi qua mà không có gì để làm. Tôi bắt đầu cảm thấy như thời gian của tôi bên bà ngoại sẽ kéo dài đến mãi mãi. Cuộc sống mà, tôi hy vọng sẽ không có gì thay đổi. Nhưng sự thay đổi đến gõ cửa trước khi tôi đang chuẩn bị đi ngủ. Tôi đang đánh răng trong phòng tắm ở tầng dưới, đã thay ra bộ đồ ngủ và mí mắt nặng trĩu. Tiếng gõ cửa vang lên, nhưng giống như ai đó đang đá vào cửa hơn. Tôi nghe tiếng của cha, thậm chí qua khung gỗ dày, nó vang vọng khắp nhà. Ông ấy đang gọi tên tôi, bà ngoại và thứ gì đó khác. Bà chạy xuống tầng dưới và dắt tôi lên gác mái thông qua một bộ cầu thang trên trần. Bà lấy thứ gì đó giống như một chiếc vali có khóa, ngoại trừ nó dài bằng gần chiều cao của bà ấy. Sau đó bà hôn lên trán tôi và xuống dưới lầu, đóng cánh cửa của cầu thang trần lại. Tôi bò trên mái tôn và nhìn qua cửa sổ bằng một mắt. Tôi có thể nhìn thấy xe tải của cha tôi, nhưng một bên mui xe đã bị móc méo. Sau thùng xe chứa đầy chai và lon. Tôi có thể nghe tiếng ông ấy la hét, nhưng không có vẻ gì là ông ấy đang ở cửa trước nữa. Tôi nghe tiếng đổ bể ở tầng dưới, nghe như tiếng cửa sổ bị bể và sau đó là tiếng nổ làm rung các bức tường khiến tôi phải bịt tai lại. Cha tôi và bà ngoại đã la hét tồi tệ hơn so với cha và mẹ từng cãi nhau. Sau đó bà ngoại im lặng. Có một cái chốt trên cửa sổ gác mái, có thể mở ra và tôi trèo ra ngoài. Từ đó tôi nhảy xuống gara như nhảy xuống từ một cái cây. Tôi cố gắng trèo xuống máng nước mưa từ cái gara. Cái máng nước không được buộc chặt nên sau một tiếng rít và kim loại va chạm thì tôi chạm đất và chạy chân trần vào rừng. 1 phút sau đó, tôi có thể nghe thấy tiếng cha gọi tên tôi. Tôi không quan tâm. Nỗi sợ hãi đã đẩy xa tôi khỏi nơi đó. Tôi có nhiều vị trí ẩn nấp vì đây là khu rừng của tôi mà. Nếu muốn thì tôi có thể trốn cả đêm ở đây. Tới ngày hôm nay, tôi vẫn không biết tại sao tôi không làm chính xác điều đó. Nhưng trước khi bắt đầu chạy, trước khi tôi mở khóa cửa sổ và ra ngoài, tôi biết rằng mình sẽ quay trở lại cái cây đỏ. Cha tôi lớn tiếng la hét qua rặng cây như một kẻ quẫn trí giận dữ phía sau tôi. Tôi lặng lẽ bước đi dọc theo bờ hồ, như tôi đã đi cả ngàn lần trước đây. Có đèn sáng ở trại hướng đạo. Tôi có thể chạy đến đó, đánh thức người trong trại, để được giúp đỡ. Nhưng có thứ gì đó ở chỗ cái cây đã kêu gọi tôi đến phía trước một chút. Cha tôi ngừng la hét và đã khuất đâu đó trong lùm cây. Tôi không biết hiện giờ ông ấy ở đâu. Tôi thấy cái cây khoe ra tất cả những chiếc lá. Vài giây sau đó, thân cây giờ đã bị tẩy trắng trước khi tôi đặt chân tới nơi nó nữa. Toàn bộ vòng tròn chết chóc xung quanh gốc cây sâu tận vài găng tay giờ chứa toàn là nước mưa. Vỏ cây và lá cây phủ trên bề mặt như khăn giấy và những khối nước đá đen. Nước khá ấm, gần như là nóng. Tôi chạm xuống bề mặt nước và bơi hết sức có thể về phía thân cây trắng như xương, như một bức tượng bằng đá cẩm thạch của một bàn tay duyên dáng vươn ra khỏi vũng bùn lầy lội. Ali, cha tôi gọi từ phía sau, tiếng kêu dài theo vòng tròn quét rộng khắp khu rừng, mang theo một khẩu súng trường. Ta không nói nhiều đâu, Ali, ra khỏi đó ngay lập tức. Các ngón tay tôi nắm chặt quanh thân cây. Thật là trơn, tôi đã trèo cây mỗi ngày trong 2 tháng qua, thậm chí đã có một sự phát triển mạnh mẽ ở bản thân, nhưng không có cách nào để trèo lên được cái cây đó cả. Bụng tôi trùng xuống, bất chấp toàn bộ sự tưởng tượng của tôi đã không nghĩ phải làm gì tiếp theo khi giờ tôi đã đi tới tận đây. Tôi đã thất bại. Tôi nắm chặt cành cây và lắc chúng trong thất vọng. Những gì tôi đang nghĩ sắp sửa xảy ra sao? Con đã ép ta phải làm vậy, con gái à?
con và bà mẹ chết tiệt của con. Ông ta vác khẩu súng trường trên vai, mắt nhìn vào ống ngắm và ngón tay đặt trên cò súng. Tôi lách sang một bên, chìm xuống dưới nước. Thay vì nghe tiếng súng, mọi thứ im lặng như tôi bị điếc vậy. Ánh sáng chiếu qua mí mắt nhắm chặt của tôi. Tôi cảm thấy dòng nước xoáy quanh mình, đẩy tôi lảo đảo và kéo căng tôi ra như một miếng cao su mỏng chứa đầy siro ngô. Rồi, mọi thứ kết thúc. Tôi đang ngồi trên ngọn cây phong trắng và đôi chân thì lơ lửng ở dưới. Nơi mà cha tôi đang đứng chỉ một lúc trước, được chiếu sáng bởi đèn pha của một tàu cảnh sát tuần dương. Lúc đầu họ rất sợ rằng tôi đã bị bắn. Nước nhuộm đỏ bởi đống lá rơi đã thấm đẫm tôi như máu vậy. Trong tay tôi tìm thấy một chiếc đồng hồ bỏ túi nhỏ xíu. Bên trong không phải là một nàng tiên cá, mà là tôi. Cuối cùng, không thể tin được. Tôi quên mất về cái cây. Tôi quên mất làm cách nào mà cha tôi biến mất. Tôi đã quên tất cả mọi thứ cho đến khi nó tìm thấy tôi một lần nữa ở Thái Lan. Tôi không biết tại sao nó lại chọn nơi đó hay thời điểm đó, hoặc tại sao nó phải đợi quá lâu để tìm tôi, nhưng giờ thì nó tìm thấy rồi. Nó tìm thấy tôi ở Thái Lan, nhưng tôi nghĩ bằng cách nào đó mọi thứ không xảy ra tận Thái Lan đâu. Nó sẽ đợi tôi khi tôi trở về nhà. Nó đã đợi bao lâu nay rồi, và giờ thì nó đang đến với tôi. Phần 3. Chiều hôm sau, tôi gọi cho Ben và hẹn anh ấy ra ăn trưa. Anh ấy xuất hiện trễ 20 phút và đậu xe song song với xe tôi. Trong ánh sáng ban ngày, tôi có thể thấy những vết chảy xước còn sót lại từ những niềm vui say xỉn đêm khuya của anh. Tôi rất vui vì anh ấy đã về nhà an toàn đêm hôm qua. Khi anh ấy bước vào, tôi đã cố gắng hết sức để hành động như thể tôi rất phấn khích khi nhìn thấy anh ấy. Điều rất quan trọng là anh ấy thích tôi vì anh ấy bối rối thấy rõ. Tôi nói với anh ấy là tôi đã rất vui khi đi cùng anh ấy đêm qua. Anh ta không hề xin lỗi vì đã cố gắng hôn tôi tối qua, nên tôi xin lỗi ngược lại vì không muốn anh ta phải cảm thấy tồi tệ. Sau đó, anh ấy có vẻ thích thú. Tôi nói với anh ấy là tôi muốn đi chơi nhiều hơn vào ngày hôm nay và cố gắng đùa cợt về việc chúng tôi đều thất nghiệp. Anh ấy thậm chí còn cười mặc dù rõ ràng không nhận ra mình chính là nhân vật chính của trò đùa. Anh ấy bằng lòng sống bằng tiền của cha mình và làm bất cứ điều gì anh ấy muốn mỗi ngày. Làm sao điều có thể là một điều xấu được chứ? Em gần như quên mất. Anh có thể cùng em đến nơi này ở trung tâm được không? Có anh chàng đáng sợ này làm việc ở đó, và em thực sự muốn có một người đi cùng, chỉ để phòng hờ thôi. Tôi nũng nịu nói với anh ta. Ben đồng ý. Tôi phải xoắn não đến tuyệt vọng để nghĩ ra chuyện để nói khi chúng tôi đang đi bộ. Chúng tôi đã đến cửa hàng và anh ấy thở ra một hơi dài thất vọng. Đồ cổ thật là chán chết. Sẽ không lâu đâu. Em chỉ muốn xem liệu em có thể trao đổi gì hay không. Sau đó chúng ta có thể đi nơi nào đó riêng tư hơn. Từ nụ cười nhếch mép trên khuôn mặt anh ta, tôi biết là mình đã nghĩ đúng về anh. Bảng bán nhà đã biến mất. Các cửa sổ chứa đầy đồ trang sức và các vật dụng bụi bặm, một chiếc xe đạp, phi tiêu, một bộ đồ ăn bằng bạc. Không có gì về nơi này trông mới mẻ hết. Thực tế nó trông giống như một cửa hàng đã ở đó từ lâu. Nếu tôi không đến đây vào đêm hôm qua thì tôi sẽ thấy hoàn toàn bình thường. Tôi không thấy Erlen bên trong, mặc dù cái bục ở cùng một vị trí như khi nó ở Pattaya. Tôi đẩy Ben vào trong trước và đi theo sát phía sau. Tôi vẫn yêu thích nơi này mặc dù biết rõ điều đó là sai trái. Mỗi đồ vật thực sự giống như một tù nhân nho nhỏ đang ngồi trên kệ của kẻ tâm thần. Nhưng tụi mày tốt nhất là phải thú vị vào, nếu không thì chắn bỏ mẹ. Erlen bước ra từ căn phòng ở phía sau. Nụ cười thông thường của hắn đã biến mất một cách đáng chú ý. Đôi mắt hắn, màu xanh lục và xanh lam đang liếc nhìn tôi. Ai đó? Khách hàng mới hả? Mời vào. Tôi chắc anh sẽ tìm thấy thứ ăn. Ben nhìn tôi để hy vọng tôi sẽ tập trung với những gì tôi cần làm, nhưng có cái gì đó trên kệ tuốt phía sau đã thu hút sự chú ý của anh ấy. Erlen bước lên phía sau bục và đứng trong khi tôi đang tiến tới chỗ ông ta. Ông không lấy được cái đồng hồ đâu. Tôi cũng nghĩ cô sẽ nói điều tương tự. Nó là của tôi. Tôi sở hữu nó từ khi còn nhỏ và nó không phải đồ để bán. Thưa cô đã đồng ý với các điều khoản rồi. Thỏa thuận đã được soạn ra và tôi sợ là tôi không thể thay đổi điều đó được. À, có đây. Lấy tên này đi. Tôi hất đầu về phía Ben. Anh ấy vẫn còn đứng đó và dường như đang bị mê hoặc bởi thứ gì đó mà tôi không thể nhìn rõ. Lúc này, nụ cười xấu xa của Erlen đã quay lại.
một sự cá cược thú vị. Tuy nhiên, tôi chỉ cảm thấy đó không phải là thứ mà cô có thể quyết định. Sao không? Anh ấy tự nguyện mà. Lấy anh ấy và để tôi yên, mãi mãi. Erlen rít qua hàm răng khấp khỉnh. Tôi xin lỗi vì phải làm cô thất vọng. Để việc chuyển đổi giao kèo xảy ra thật sự rất khó khăn và đòi hỏi một khoản thất thoát khá lớn. Một cục than không có cùng giá trị như một viên kim cương, cô hiểu chứ? Nếu tôi có thể mang đến một viên kim cương khác thì sao? Đôi mắt của gã đàn ông nheo lại. Hàng ngàn nếp nhăn nhỏ chạy cùng nhau, làm vùng da quanh mắt tối lại. Hắn trông có vẻ tức giận, nhưng cũng có một phản ứng khác. Sự tò mò. Cô không có cách nào để thực hiện một lời hứa như vậy đâu. Tôi mất hàng trăm năm để làm nên tên tuổi của mình. Tôi nắm được đằng chui rồi. Ông ta muốn điều đó. Tôi từng làm chuyện này rồi. Ông ta giao tiếp bằng mắt với tôi lần đầu tiên và đưa bàn tay sưng sầu xoa xoa lên quai hàm để suy nghĩ về lời đề nghị của tôi. Sau một lúc căng thẳng, hắn đặt hai tay lên bụng. Một đề nghị khá bất thường. Tôi thừa nhận là tôi rất tò mò. Hạn chót của chúng ta vẫn còn, nhưng tôi sẽ chấp nhận một đối tượng khác, phù hợp với bộ sưu tập của tôi thay cho cái đồng hồ. Nếu nó xứng đáng. Đồng ý. Không nhanh vậy đâu. Nếu cô không quay lại đây vào bình minh thì tôi sẽ phải thực hiện một cuộc thu hồi. Cô hiểu chứ? Cái đồng hồ sẽ là của tôi, và cô cũng thuộc về tôi luôn. Ông ta rất phấn khích khi nói câu đó. Một vị khách hàng thú vị. Được thôi. Tôi có thể cảm thấy nụ cười của Erlen sau lưng khi tôi đi lại chỗ Ben. Anh ấy vẫn không nhúc nhích kể từ khi tôi bắt đầu nói chuyện với Erlen. Thậm chí không hít thở nữa. Ben, chúng ta đi được chưa? Anh ấy ngơ ngác nhìn tôi như đang mơ giữa ban ngày. Sau đó anh ấy lấy lại tinh thần, một tinh thần không được bình thường. Đó là một buổi chiều khá muộn khi chúng tôi đến chạy hướng đạo sinh. Những đám mây đen lơ lửng trên bầu trời, che đi chút ánh nắng ít ỏi cố gắng len lỏi trước khi báo hiệu màn đêm buông xuống. Có một ổ khóa dây xích khóa trước cổng, nên Ben phải đậu xe bên con đường dài sỏi và chúng tôi đi bộ vào. Trong chạy không hề thay đổi như hồi tôi còn nhỏ, ngoại trừ tất cả đều có cảm giác thu nhỏ lại, cây cối đều thấp hơn, cảm thấy như chỉ mình tôi là thứ duy nhất lớn lên ở đây vậy. Khi chúng tôi nhìn thấy bến tàu, tôi lại nhớ đến tưởng tượng của mình hồi con nhỏ, nơi những đứa trẻ sẽ ném tôi xuống hồ nước. Tôi nghĩ mình vừa xâm phạm chủ quyền, nhưng vì lý do gì đó thì tôi thấy mình đâu còn trẻ con nữa đâu mà phải sợ. Chúng ta đang đi tới đâu vậy? Ben cũng lên tiếng. Cứ đi đi, em muốn tìm một thứ. Chúng tôi đang đi qua hội trường lộn xộn ở trung tâm, khu tập trung của các cabin nho nhỏ. Tôi quay lại để nói chuyện với Ben, và khi tôi quay lại phía trước lần nữa, tôi thấy nó. Cái cây đã biến mất, thay vào đó là một tòa nhà nhỏ, tròn theo kiểu vọng lâu với mái bằng vải và các mặt gỗ. Ở mọi phía của tòa nhà không có gì ngoài cát trong một vòng tròn rộng. Thậm chí trong bán kính 30 mét tôi vẫn có thể nghe thấy sự im lặng, giống như đầu bạn đang được ngâm trong làn nước mát, tĩnh lặng và để nước từ từ trượt qua tai vậy. Tôi nhảy xuống con đường đất cuối cùng. Chính là chỗ này. Tôi vẫn có thể cảm thấy nó. Nó đang vẫy gọi tôi. Cánh cửa không bị khóa và mở ra khá dễ dàng. Anh không vào trong đó đâu. Ben lưỡng lự. Không vào ư? Sao vậy anh? Đừng bỏ em một mình mà. Tôi bĩu môi. Đi đi mà, vui lắm. Bên trong, tôi vẫn có thể nhìn thấy cái cây. Nó vẫn ở đó, giữa trung tâm của trần nhà bằng vải. Các chi đã được cắt tỉa, tòa nhà được xây dựng xung quanh nó, nhưng không thể nào nhầm lẫn được cái thân cây màu trắng cứng cỏi kia. Tôi đã ở rất gần. Anh không biết em đang làm gì, nhưng em hành động như một con chó điên nguyên ngày hôm nay. Ban đầu em gọi anh giống như em muốn hẹn hò với anh. Sau đó em đưa anh tới cái cửa hàng kỳ lạ, và giờ em lại đưa anh vào cái rừng chết tiệt này nữa. Thì sao? Em tưởng chúng ta đang vui vẻ. Thì ý anh là không hẳn như vậy. Nơi này thật kỳ lạ. Nó mang lại cho anh cảm giác rùng rợn. Xin lỗi, em tưởng anh thích chuyện này. Anh nói đúng. Em đang hành động kỳ lạ với ý tưởng điên rồ này. Em chỉ muốn gây ấn tượng với anh thôi. Quên nó đi. Ra ngoài thôi. Anh ấy nhún vai như một đứa con nít và quay lại trước mặt tôi. Bên cạnh con đường, tôi phát hiện ra một cành cây rơi từ một cái cây gần đó. Ben đang đi bộ ngược lên đường mòn. Sự mất tập trung của anh ấy sắp phải trả giá. Anh ấy thậm chí còn không chú ý đến tôi khi tôi nhặt cái cành cây. Nó dày, nặng và không quá mục nát để có những con bọ sống bên trong hoặc sự cứng cáp của nó phai nhạt dần. Một cú đập nhanh chóng sau gáy khiến anh ấy ngã lăn xuống đất.
Tôi ngồi trên bậc thềm của vọng lâu. Bên trong, tôi có thể nghe thấy tiếng của Ben vọng ra. Trong một khoảnh khắc khác, anh ấy sẽ nhận ra rằng tôi đã sử dụng những sợi dây dự phòng của các hướng đạo sinh trói anh ấy vào gốc cây. Tôi tưởng tượng rằng anh ấy sẽ bắt đầu la hét, nhưng khi tôi nhìn ra hồ nước tại những ngôi nhà không có người ở vào mùa hè, tôi cảm thấy tự tin là tiếng ồn sẽ chết dần trước khi nó vang đến tai ai đó. Tôi không biết điều này sẽ kéo dài bao lâu. Lần đầu tiên của ngày hôm nay, khi đầu óc tôi thành thơi lúc này thì sự nghi ngờ bắt đầu len lỏi vào tâm trí tôi. Tôi lơ đãng nhìn sương mù mờ ảo thổi dọc mặt hồ và xoay chiếc đồng hồ bỏ túi màu bạc trên ngón tay. Cảm giác bề mặt mịn màng quen của nó thật đáng thư giãn. Tôi mở nó ra và thấy cô gái trẻ đang lắc lư trong những cơn sóng cơ học phức tạp. 7 giờ 30 phút tối. Tôi vẫn còn thời gian. Nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu tôi ở lại cả đêm và không có gì đến? Nếu không có gì xảy ra thì sao? Điều gì xảy ra nếu tôi đã sai về toàn bộ mọi chuyện? Chiếc đồng hồ trượt qua ngón tay tôi và rơi xuống nền cát ở dưới. Nhìn thấy nó ở đó làm tôi nhớ đến khi tôi nôn chiếc đồng hồ trên sàn của 7-Eleven cùng với vỏ hạt dẻ cười và máu. Tôi phải cười thầm khi nghĩ tới chuyện đó. Bằng cách nào đó, tôi đã chơi khăm được ông chủ của All In Good Time bằng cách nuốt nó vào trong bụng. Chi tiết đó giống y chang như đến từ chuyện No Sleep trên Reddit vậy. Cả thế giới cảm thấy như thể bị phát điên lên vậy. Tôi chỉ ước là tôi có thể nhớ ra cái thỏa thuận mà tôi đã giao kèo, hoặc bất kỳ điều gì khác về khoảng thời gian đó. Tại sao tôi lại đồng ý với những thứ như vậy chứ? Và Mark tội nghiệp, cậu ta đã giữ lấy thỏa thuận của mình cho đến lúc chết. Một đêm vui chơi để đổi lấy một cuộc đời. Erlen sẽ không lấy được cái đồng hồ. Không phải đêm nay. Không phải từ tay tôi. Chiếc đồng hồ ấm áp khi tôi chạm vào, gần như là nóng. Dường như nó được cát bên dưới truyền nhiệt vào. Làm ơn, có ai đó ngoài kia không? Cứu tôi với. Ben đang la hét. Có thể anh ấy cũng đang cảm thấy mọi thứ đang nóng dần. Ánh sáng chiếu xuyên qua khu rừng. Có tiếng kêu của động cơ và lốp xe hơi. Những cú sốc rít lên. Những cây thông, những cục đất và sỏi đã được kéo ra từ bánh xe. Tôi không có gì ngạc nhiên khi thấy hình dạng của chiếc Mustang mui trần màu trắng đi ra khỏi bìa rừng. Đó là âm thanh duy nhất phát ra từ sự im lặng đáng sợ của khu rừng. Erlen bước ra. Bộ đồ của ông ta giờ đen hơn cả khu rừng tối phía sau chiếc xe. Bằng cách nào đó nó hút toàn bộ ánh sáng xung quanh ông ấy. Đôi mắt ông ta giáo hoành, tạo ấn tượng như gã đàn ông đeo mặt nạ với hốc mắt trống trơn. Khi ông ấy tiến về phía trước và nụ cười của kẻ săn mồi mở toát đến mang tai, tiến vào tầm mắt tôi thì vách gỗ của vọng lâu kêu lên rền rĩ bên cạnh tôi. Ben đang la hét bên trong. Thỏa thuận đã kết thúc, Erlen. Tôi hét lên. Ông ta không bước vào vòng tròn, nhưng cẩn thận đi vòng quanh chu vi chết chóc đó. Không, Ali, tôi không đồng ý. Nụ cười vẫn còn nở trên khuôn mặt, nhưng đó không phải là của con người, giống như cách mà ông ta kéo dài câu nói ra. Ông không thể lấy nó được, Erlen, nó là của tôi. Giọng nói của tôi phát ra sự lo lắng. Cô không biết cô đang đùa giỡn với ai đâu. Giày da của gã đàn ông bước lên cái vòng. Tòa nhà nhỏ xung quanh nền của cái cây sập xuống. Nó dường như đang sụp đổ. Gió nổi lên cuốn tóc tôi theo mọi hướng. Không phải muốn làm gì cũng được đâu. Cô nên đưa cho tôi những gì mà tôi muốn. Ý ông là cái này hả? Tôi giơ cái đồng hồ ra, để nó lủng lẳng từ dây chuyền. Không, cô. Erlen lao về phía trước và thốt lên tiếng gầm gừ của dã thú. Một âm thanh lớn xé ra từ bên trong vọng lâu, và Ben cuối cùng cũng im lặng. Một bước nữa và những tấm gỗ và tấm bạt trên cây đang xoay tròn như thể chúng bị cuốn vào một cơn lốc xoáy. Erlen đang cách đó 3 mét. Trước khi hắn ta bước thêm 1,5 mét nữa thì mặt đất xung quanh chúng tôi rung lắc dữ dội, cát trôi nổi lên trong không khí. Ngay khi ông ta ở trước mặt tôi cảm thấy như mình được nâng lên. Mọi thứ xung quanh khu vực dường như đã được nhét vào cái máy xay. Chiếc Mustang màu trắng bay vút qua tôi, chỉ vừa đủ để sượt qua mà không đụng chúng tôi. Vọng lâu đã được phân mảnh thành vụn gỗ phế liệu. Ở trong bóng tối, tôi không nhìn thấy Erlen đâu hết. Xa xa bên dưới, ở trung tâm của tất cả là cái cây màu trắng, nhô ra khỏi một lỗ tròn trên mặt đất. Cái cây cằn cỗi đang vươn cao lên, các nhánh của nó lan rộng và đâm ra tua tủa, như một mạng lưới các mạch máu bị tẩy trắng vươn lên không trung. Tôi với lấy những cành cây mảnh khảnh và nắm lấy một cái. Khoảnh khắc tiếp theo, mọi thứ tĩnh lặng. Tất cả các mảnh vụn trong không khí bắt đầu rơi thẳng xuống mặt đất. Chiếc Mustang từ trên không trung rơi thẳng xuống mặt hồ với một cú bắn nước tung tóe. Leo xuống từ cái cây khổng lồ phải mất đến 15 phút. Đã hơn một lần tôi cảm thấy như mình suýt trượt tay khỏi cành cây sần sùi.
trắng trẻo đó. Tôi tìm thấy Ben ở gần gốc cây, vẫn bị trói và bất tỉnh. Đó là điều tốt vì anh ấy chưa thấy chuyện gì xảy ra cả. Cuối cùng tôi cũng để bản thân cảm thấy nhẹ nhõm với những cảm giác khó chịu về chính mình vì đã khiến anh ấy dính líu vào vụ này. Anh ấy không đáng phải chịu điều đó, và tôi biết tôi không bao giờ có thể giải thích được. Tôi lừa anh ấy làm con mồi, đơn giản và dễ hiểu. Tôi biết sự tham lam của Erlen sẽ dẫn ông ta đến đây vì ông ta không chịu được việc để mất cái đồng hồ. Cuối cùng thì nó đã bị phản ứng ngược. Những gì tôi cần là một người đầu óc đơn giản dễ thao túng, và Ben đã tình cờ được chọn vào vai diễn tại quán bar tối hôm qua. Tôi cởi trói cho Ben và kéo anh ấy ra khỏi bãi cát, thứ bây giờ là hố trũng đang dần lấp đầy nước hồ. Anh ấy còn sống. Anh ấy tỉnh dậy trong bối rối và tự mình lết xác ra khỏi đây. Hy vọng anh ấy sẽ quên hết mọi thứ. Tôi nhảy xuống hố và tìm kiếm xung quanh. Không mất nhiều thời gian để tìm kiếm, nằm chôn vùi một nửa trong cát. Một cái thẻ tên, Erlen. Ngày mai, tôi sẽ quay lại cửa hiệu. Mọi thứ bây giờ là của tôi. Tôi cảm thấy như cuối cùng tôi đã tìm thấy tiếng gọi lòng của mình, như tôi tìm thấy những gì tôi sẽ phải làm. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng nó sẽ đến từ một chuyến đi đến Thái Lan. Và lần nữa, tôi không tìm thấy nó đâu. Nó đã tìm thấy tôi.